xa hơn chưa? Yêu anh rồi, có anh rồi, vậy còn chờ điều gì nữa? Này là chiếc nhẫn anh muốn trao em, chính lúc này, ngay lúc này, gật đầu làm vợ anh nhé. Vì duyên số do trời đã cho anh gặp một người sẽ yêu thương em suốt một đời. Giờ anh muốn ngỏ lời sẽ không bao giờ thay đổi, mãi bên em trọn đời. Yêu để cưới, bỏ hết tháng năm dòng trời, muốn về nhà thôi cùng em giấc mơ chung đôi. Yêu để cưới, bỏ hết tháng năm dòng trời, muốn về nhà thôi cùng em bữa cơm mỗi tối. Yêu để cưới, quyền xanh bước đi trên con đường, dù trong gai hạnh phúc sẽ không phôi pha. Yêu để cưới, quyền xanh bước đi trên con đường, hạnh phúc đó là tận cùng. Trả lời em muốn tiến xa hơn chưa? Đã yêu anh rồi, có anh rồi, vậy còn chờ điều gì nữa? Này là chiếc nhẫn anh muốn trao em, chính lúc này, ngay lúc này, gật đầu làm vợ anh nhé. Vì duyên số do trời đã cho anh gặp một người rồi yêu thương em suốt một đời. Giờ anh muốn ngỏ lời sẽ không bao giờ thay đổi, mãi bên em trọn đời. Ngày vui nhất đời em trong
chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhớ. Phút giây mong chờ ngày hôm nay đến rồi, lúc anh thức dậy lòng bỗng thấy xôn xao. Ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa của anh. Tiếng chuông ngân lên giờ thiêng liêng đến rồi, mắt em long lanh giọt nước mắt khẽ rơi, niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rơi, nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe môi. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em, trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhớ. Xa xa trong giấc mơ anh vẫn luôn mơ đến ngày vui nhất, và hôm nay bầu trời trong xanh thật nhiều ánh mắt chứng giám. Ngày vui nhất đời anh, ngày vui nhất đời em, trong chiếc thiệp có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn. Ngày nay là một lần đi làm dấu đi khỏi những khách hàng này là gia đình gái thì lễ xin dấu các bạn là về nhà hàng buổi chiều gặp gấu rồi về nhà hàng gọi bố đứa mẹ qua đường, bố đứa mẹ đón như kiểu cha đứa mẹ đón đấy. Chiều ấm phải lấy con bò anh em đi đi theo dấu về nhà gặp được. Còn ba thì chỉ có còn ở khách sạn đấy. Họ về đó xong rồi. À, cháu để mở cái quà gì đó cháu này. Thôi tao đó thôi, tao một lần thôi. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Mừng anh nhé hạnh phúc,
nhạc sập sình, nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm, thắm duyên nồng mãi bên nhau, cháu con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm, thắm duyên nồng mãi bên nhau, trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Vững tin bờ vai anh nhé.
đã đến bên anh một ngày, sưởi ấm anh qua đêm đông xa. Từ ánh mắt đời trao nhau, lòng em đã thầm yêu anh. Từ hôm ấy anh bỗng nhớ nhiều, nhìn mắt ai nói lên bao điều. Dường như đã từ bao năm mình sinh ra dành cho nhau. Em đã luôn nguyện cầu một người cha che cho em bình yên, một người ấm áp sẽ quan tâm biết em cần gì hơn nữa. Anh đã thấy một người sẽ cùng với anh vượt ngàn bao dặm, và giờ là khoảnh khắc mình mãi mãi bên nhau. Em chờ đợi biết bao năm rồi, anh đã sống những ngày đơn côi. Từ đây một vui sắt chia, hãy vững tin bờ vai anh nhé. Em chỉ cần có anh trong đời, ta cho nhau giấc mơ tuyệt vời. Hãy cầm tay anh, hãy cầm tay anh, mình sẽ bên nhau mãi mãi. Và trong bất kỳ những thứ thanh âm đang tồn tại xung quanh chúng ta đây thì không có bất cứ những thứ âm thanh nào lại nồng nàn, cháy bỏng và ra diết hơn những âm thanh của tình yêu. Và ngày hôm nay chúng ta cùng có mặt tại đây để chúng ta cùng chứng kiến những màu sắc, những âm thanh của tình yêu đã mang lại cho chú rể Quang Kiên và cô dâu Mỹ Uyên. Thì giờ phút này chúng tôi cũng xin phép thay mặt cho những người thực hiện chương trình cũng xin phép được trân trọng tuyên bố chương trình ngày lễ thành hôn của chú rể Quang Kiên và cô dâu Mỹ Uyên xin phép được bắt đầu những tràng pháo tay thật lớn và rộng để quý vị. Kính thưa tất cả quý vị, có thể nói
dựng một không gian lung linh sắc màu đang được tất cả đại quý vị chúng ta cùng hiện diện và cùng chiêm ngưỡng ngay tại sân khấu tình yêu của nhà gia Phú Hưng. Kính thưa đại quý vị, chú rể Quang Kiên và cô dâu Mỹ Uyên cầu hôn được ngày hạnh phúc trăm năm ngày hôm nay thì không thể không kể đến công ơn dưỡng dục của đấng sinh thành. Kinh Phật đã dạy rằng nước biển mênh mông không bao giờ đong đầy được tình mẹ và mây trời rộng lộng trên thiên đạo phủ kín được công cha. Và ngay sau đây xin được trân trọng kính mời bước lên sân khấu này song thân của chú rể Quang Kiên là ông Lê Quang Thỏa và bà Lê Thị Minh, và cũng xin được trân trọng giới thiệu lên sân khấu hai vị song thân của cô dâu Mỹ Uyên là ông Trần Văn Mong và bà Phan Thị Kim Tuyến. Xin trân trọng kính mời các ông bà sẽ cùng bước lên sân khấu này để cùng chúc vui với những người con yêu quý nhất của mình. Xin mời. Lời sự tình yêu nó là một phép nhiệm màu vô cùng kỳ diệu, nó sẽ khiến cho những người xa lạ không thể biết nhau, sinh ngày đẹp nhau và cầu gia đình những bậc sinh thành của chú rể và cô dâu. Và xin mời bố mẹ của chú rể. Kính thưa tất cả quý vị, trên sân khấu trang trọng này là diện diện của song thân chú rể Quang Kiên là ông Lê Quang Thỏa và bà Lê Thị Minh. Cũng xin được trân trọng giới thiệu với tất cả toàn thể quý vị song thân của cô dâu Mỹ Uyên là ông Trần Văn Mong và bà Phan Thị Kim Tuyến. Xin được cúi chào và ra mắt tới tất cả toàn thể quý vị. Vâng, và ngay sau đây để đáp lại những tình cảm của tất cả toàn thể quý vị cũng thay như lời gửi lời chào, lời cảm ơn sâu sắc nhất của đại gia đình đến toàn thể quý vị quan khách. Ngay sau đây tôi xin được trân trọng kính mời ông Lê Quang Thỏa là người bố của chú rể, tức là người bố yêu quý của hai con bây giờ, sẽ thay mặt cho cả hai đại gia đình sẽ có những lời phát biểu ý nghĩa nhất để gửi đến cho tất cả toàn thể quý vị quan khách trở về trong chương trình ngày lễ thành hôn ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời bác. Của hai gia đình cũng như tỉnh quên cả cùng địa phương ngay lên tổ chức, chúng tôi tổ chức hôn lễ cho hai cháu. Tôi xin thay mặt đại diện cho cả họ nhà trai và nhà gái xin cảm ơn các ông các bà các anh các chị các bạn và chúc sức khỏe cả bạn. Xin cảm ơn. Cảm ơn lần nữa, xin được cảm ơn bác Lê Quang Thỏa với những lời phát biểu sâu sắc nhất để gửi đến cho toàn thể quý vị trở về trong chương trình ngày lễ thành hôn ngày hôm nay. Thay mặt cho những người thực hiện chương trình, xin được kính chúc bác sức khỏe, hạnh phúc và luôn vui tươi trong cuộc sống. Chúc cho tình thương gia của chúng ta sẽ mãi mãi gắn bó với biển trời keo sơn. Xin được cảm ơn bác rất nhiều. Và bây giờ, cho phép biểu hương cùng với những đôi đường sẽ cùng đi đến những nơi vô cùng trang trọng. Xin mời hai bạn hãy cùng tiến lên phía trước hai bước. Và xin mời bố mẹ hãy đứng sát cạnh vào nhau để chúng ta sẽ cùng chứng kiến những giây phút đăng quang của những người con của mình và cùng chứng kiến những giây phút hạnh phúc trăm năm. Và xin mời chú rể và cô dâu chúng ta sẽ cùng hướng mặt vào nhau đi ạ. Vâng, hãy trao cho nhau kỷ vật quan trọng nhất của cuộc đời mình, đó là chiếc nhẫn cưới trăm năm hạnh phúc sẽ gửi tặng cho nhau. Chiếc nhẫn chứng kiến của bố mẹ cũng như chứng kiến của toàn thể quý vị quan khách đối ngoại hai bên gia đình. Ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ vâng, rất tuyệt vời. Và bây giờ, xin mời hai bạn hãy cùng di chuyển về với tháp bánh tình yêu. Và hãy cùng chung tay để cùng cất vào tháp bánh tình yêu, để cùng chiếc bọt sẻ bùi, để cùng thể hiện tình cảm của mình. Luôn tình kết chắn trong, luôn luôn phủ đầy mận ngọt, và mãi mãi gắn bó keo sơn. Rất tuyệt vời, xin cảm ơn hai bạn. Và bây giờ xin mời chú rể và cô dâu hãy cùng di chuyển về phía tay phải nơi được trang hoàng tháp rượu tình yêu vô cùng lộng lẫy. Và xin mời chú rể Quang Kiên sẽ chính tay mình vui chai rượu tình yêu ra. Vâng, rất tuyệt vời. Và xin mời chú rể hãy rót vào những ly chế kiểu về giới trước đi ạ.
7. Và kính thưa toàn thể quý vị, giờ phút này thì chúng tôi cũng xin phép được chuyển lời mời trân trọng nhất của đại gia đình Hoàng Nhà Trai. Xin mời quý vị quan khách, chúng ta hãy cùng quy bia, hãy cùng rót đầy vào những cốc bia, những ly rượu, những sản phẩm của tình yêu của đại gia đình Hoàng Nhà Trai, cùng những đầu bếp rất chuyên nghiệp của trung tâm tổ chức thực hiện tiệc cưới nhà hàng Sa Phù Hưng đã chế biến cho tất cả toàn thể quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Vâng, rất tuyệt vời, xin cảm ơn hai bạn. Và bây giờ để tỏ lòng ơn nghĩa xây thành thì xin được trân trọng kính mời chú rể Quang Kiên hãy nâng hai ly rượu hiếu kính lên bố mẹ vợ của mình và đáp lại xin mời cô dâu Mỹ Uyên hãy nâng hai ly rượu hiếu kính lên bố mẹ chồng để tỏ lòng ơn nghĩa sinh thành. Và những người con đang để đáp lại câu ơn nghĩa sinh thành của những bậc làm cha làm mẹ bằng ly rượu hồng, những ly rượu quý để có được ngày hạnh phúc trong ngày hôm nay. Và xin mời chú rể và cô dâu muốn người hãy cầm ly rượu thành viên của mình đi ạ. Và chúng ta hãy cùng trở về vị trí trung tâm của mình. Và trước tiên thì con xin được trân trọng kính mời thông gia hai bên gia đình chúng ta hãy cùng chúc rượu để gắn kết tình thông gia. Xin mời. Vâng, xin được kính chúc cho tình cảm tình thông gia hai bên gia đình sẽ mãi mãi gắn bó bền chặt keo sơn và sẽ sớm có cháu nội cháu ngoại để cho quy cửa vui nhà hai bên ạ. Và chú rể và cô dâu hãy tiến lên phía trước hai bước đi nào. Hãy cầm ly rượu tình yêu của mình bằng tay phải và móc tay vào nhau đi ạ và xoay hướng mắt vào nhau để chúng ta sẽ cùng đến với nghi thức từ sau thôi. Và xin mời toàn thể quý vị quan khách chúng ta hãy cùng nâng ly để chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho đời đường và cùng chứng kiến nghi lễ sau thôi của đôi bạn. Xin mời toàn thể quý vị khách quý chúng ta hãy cùng nâng ly đi ạ. Xin mời toàn thể quý vị nào. 1, 2, 3 chúc mừng hạnh phúc trăm năm. Rất tuyệt vời, xin được cảm ơn cả nhà của chúng ta rất nhiều. Và bây giờ xin mời bố mẹ của chú rể và cô dâu hãy đi xuống từ từ dãy bàn tiệc để chúng ta sẽ cùng chúc và cảm ơn tới toàn thể quý vị quan khách đã trở về đây để chúc mừng hạnh phúc trăm năm cho chú rể và cô dâu. Xin mời. Gia đình chúng tôi sẽ có một món quà để gửi tặng cho chú rể và cô dâu. Xin được trân trọng kính mời chú rể và cô dâu chúng ta sẽ cùng đón nhận món quà này. Vâng, và bây giờ xin mời chú rể và cô dâu hãy cùng đi xuống từ từ dãy bàn tiệc để chúc và cảm ơn tới tất cả quý vị quan khách. Xin mời. Thank you.
một nụ hôn nồng say trong ngày cưới hôm nay, ngày vui nhất đời này. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyên. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi ta duyên bền lâu. Tình yêu trao nhau bao ngày qua nồng thắm, từ đây bên nhau lo rừng say tổ ấm. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyện. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi bên nhau mùa xuân. Này xuân ơi xuân mang ngàn hoa rực rỡ, về cho đôi uyên ương thêm đẹp xinh màu áo. Mùa cưới đan vào mùa xuân ngát hương, trời đất giao hòa niềm vui bốn phương. Ta nâng ly mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Trong ngày cưới hôm nay, ngày vui nhất đời này. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm kết nguyện. Ta chúc mừng hạnh phúc lứa đôi. Về cho đôi uyên ương thêm đẹp xinh màu áo. Mùa cưới đan vào mùa xuân ngát hương, trời đất giao hòa niềm vui bốn phương. Ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Ta nên đi mừng hạnh phúc lứa đôi yêu thương. Ngày hôm nay xóm mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nết na, cô bác đều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ đã chính thức được làm xù. 1, 2, 3 vô vô 100% ta chúc mừng cô dâu mới, vô 100% ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. 1, 2, 3 vô, 3, 2, 1 vô. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống
sống vui, cháu con đây đang làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay xóm mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà Ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay xóm mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nết na, cô bác đều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà Ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ đã chính thức được làm sư. Một hai ba vô trăm phần trăm ta chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan, cầu cho hạnh phúc ấm no chung sức chung lòng đừng đến tương lai. Một hai ba vô, ba hai một vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai, cầu cho hai họ sống vui, cháu con đây đang làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay xóm mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà Ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Tình yêu luôn gặp nhiều thử thách, mình yêu nhau cùng đi suốt trên con đường dài, dù buồn vui hay cay đắng vẫn luôn kề vai. Vợ là ánh sáng của đời anh, từ ngày em đến cho anh niềm tin vào một tình yêu mà có nhiều khi ngỡ như là mơ. Vợ xinh tươi hiền ngoan, chỉ yêu mình anh với chân thành, bằng con tim nồng nàn những yêu thương. Mình gần bên nhau bao ngày qua, dù cho sóng gió vẫn nắm chặt tay, thì dù mười năm trăm năm về sau mãi không rời xa, nguyện cầu luôn được yêu mãi bên cạnh anh suốt cuộc đời. Và anh xin được gọi mãi tên em.